vị đang theo dõi kênh YouTube của Trường Doanh Nhân HBR. Quý vị và các bạn thân mến, trong video chủ đề Chiến lược kinh doanh ngày hôm nay, hãy cùng Trường Doanh Nhân HBR tìm hiểu bài học Chiến lược đại dương xanh từ góc nhìn của Philip Kotler và Philip Kotler. Chiến lược đại dương xanh, cạnh tranh bằng cách không cạnh tranh. Trong môi trường kinh doanh này, các công ty phải cạnh tranh với nhau mạnh mẽ và thắng thế đối thủ của mình. Sự cạnh tranh gay gắt có thể dẫn đến mất dần thị trường, giảm tăng trưởng và lợi nhuận. Thay cho sự đổ máu đó, các tác giả đề nghị để thành công, các doanh nghiệp hãy kiến tạo cho công ty mình chiến lược đại dương xanh, tìm ra những nơi chưa có đối thủ và sự cạnh tranh. Điều này nghe thì có vẻ hoang đường đối với các nhà kinh doanh, nhưng hãy thử ngẫm nghĩ là cách đây một thế kỷ, các ngành kinh doanh như xe hơi, hàng không, hóa dầu hoàn toàn chưa hiện diện. Cách đây 30 năm, những ngành kinh doanh hái ra tiền như là điện thoại di động, xích hóa cũng chưa được biết đến. Luôn luôn sẽ có một ngành nào đó được khai sinh và phát triển mạnh mẽ, nhưng vấn đề ai sẽ là người tìm ra chúng trước. Và chiến lược đại dương xanh không chỉ là tạo ra một ngành kinh doanh, một thị trường mới, mà còn phải là tạo ra một thị trường có mức lợi nhuận cao. Ví dụ như là Southwest Airlines của Mỹ đã tạo ra một đại dương mới, một thị trường đi máy bay giá rẻ, còn Samsung thì một mình một chợ với TV LCD. Và theo các tác giả, mọi công ty, bất kể là quy mô, lịch sử, ngân sách, vị trí địa lý như thế nào, đều có thể tạo ra những cách tân về giá trị. Và quan trọng hơn, những cách tân này phải được khách hàng nhận biết giá trị và sử dụng chúng. Đối với chiến lược kinh doanh đại dương xanh, không còn tranh cãi gì nữa, là một chiến lược kinh doanh tốt mà các doanh nghiệp nên nghiên cứu và thực hiện, nhất là trong thời đại nhà nhà là doanh nghiệp. Và vấn đề đặt ra ở đây đó là các nhà quản trị hàng đầu khác có cái nhìn về chiến lược đại dương xanh này như thế nào. Trước tiên, hãy cùng Trường Doanh Nhân HBR tìm hiểu góc nhìn của Philip Kotler, ông tổ marketing hiện đại với chiến lược đại dương xanh. Theo Philip Kotler, doanh nghiệp có những lựa chọn về chiến lược cạnh tranh như sau. Đầu tiên, đó là Market Leader Strategy. Đây là chiến lược của nhà dẫn đầu trong ngành kinh doanh qua việc chiếm giữ phần lớn thị phần, dẫn đầu thị trường trong việc thay đổi giá sản phẩm, giới thiệu sản phẩm mới, tầm kiểm soát hệ thống phân phối. Market Challenger Strategy. Đây là một chiến lược của doanh nghiệp thách thức vị trí dẫn đầu. Nhà thách thức, đúng như tên gọi của chúng, có mục tiêu quan trọng nhất là đánh đổ hay ít nhất là tiến sát đến vị trí của doanh nghiệp dẫn đầu. Market Follower Strategy. Đây là chiến lược của các doanh nghiệp theo đuổi, theo đóm ăn tàn. Các doanh nghiệp này hoàn toàn không phải phát minh hay sáng tạo gì lớn cả. Điều mà các doanh nghiệp này thực hiện là tạo ra những chính sách kinh doanh, sản phẩm, giá cả phân phối giống như là doanh nghiệp dẫn đầu. Và Market Niche Strategy. Đây là chiến lược của các doanh nghiệp không muốn cạnh tranh trong thị trường nhưng muốn trở thành nhà lãnh đạo trong thị trường nhỏ, một phân khúc của thị trường mà chúng tạo ra. Và rõ ràng, sự cạnh tranh của nhà dẫn đầu và những người thách thức là một chiến trường đỏ. Luôn luôn là có 2 hoặc là 3 công ty đấu nhau trong vị trí dẫn đầu và thách thức. Thật sự mà nói thì để trở thành nhà dẫn đầu đúng nghĩa, đem lại một lợi thế cạnh tranh vô cùng to lớn cho công ty. Ở vị trí này, doanh nghiệp hoàn toàn có thế mạnh khi thương thuyết với nhà sản xuất hay nhà phân phối. Thế nhưng để chiếm và giữ được vị trí này, có rất nhiều doanh nghiệp đã phải đổ máu. Là người theo đuôi, mặc dù không trực tiếp cạnh tranh, nhưng nếu cùng bám vào một mặt hàng, một sản phẩm giống như hai ông lớn, thì người theo đuôi cũng không thể hưởng lợi nhuận cao được. Và nói theo ngôn ngữ của chiến lược đại dương xanh, thì đây không phải là chiến lược xanh, cũng không hẳn là đỏ, mà là chiến lược của kẻ ăn theo sau cuộc chiến. Như vậy, còn lại những công ty theo đuổi thị trường ngách là có thể xem như chiến lược đại dương xanh. Rõ ràng, nếu như những công ty này chọn được phân khúc thị trường ngách đủ lớn, đủ lợi nhuận và được chiếm lấy nó trong thời gian đầu, thì những công ty này chính là những người tạo ra đại dương xanh. Còn đối với chiến lược gia hàng đầu thế giới, Philip Kotler, ông lại có một góc nhìn khác về chiến lược kinh doanh đại dương xanh này. Theo Philip Kotler, các doanh nghiệp sẽ tạo ra ưu thế cạnh tranh bằng cách chọn một trong những chiến lược sau. Cost Leadership, cạnh tranh bằng cách tạo ra sản phẩm hay dịch vụ với mức giá thành sản phẩm và chi phí liên quan ở thấp nhất có thể. Khi đó, doanh nghiệp có thể bán được số lớn hàng và với giá trung bình rồi tạo ra lợi nhuận lớn. Differentiation, cạnh tranh bằng cách tạo ra sự khác biệt mà các doanh nghiệp khác khó cạnh tranh. Sự khác biệt này có thể là chất lượng sản phẩm, thời gian giao hàng, sự nhận biết về chiến lược, hệ thống phân phối rộng khắp. Và concentration,
cạnh tranh bằng cách tập trung nguồn lực, sức mạnh vào một sản phẩm, một phân khúc hay một nhóm khách hàng đặc biệt. Michael Kotler cũng nhấn mạnh rằng nếu doanh nghiệp không chọn một trong những chiến lược trên thì sẽ không có ưu thế cạnh tranh, nên các tác giả chiến lược đại dương xanh chỉ trích là những chiến lược cạnh tranh của Michael Kotler chưa đủ để tạo ra đại dương xanh. Thế nhưng có thể nói, Michael Kotler hoàn toàn không hạn chế doanh nghiệp theo đuổi và thực hiện một chiến lược cạnh tranh. Các doanh nghiệp hoàn toàn có thể theo đuổi và thực hiện thành công cùng lúc 2 trong 3 chiến lược nói trên. Ví dụ như là giá thành, chi phí thấp và khác biệt, hay là giá thành, chi phí gấp và tập trung. Khi đó, rõ ràng doanh nghiệp sẽ tạo ra được chiến lược đại dương xanh. Vừa rồi thì Trường Doanh nhân HBR đã gửi tới quý vị và các bạn góc nhìn của ông tổ marketing hiện đại và chiến lược gia hàng đầu thế giới về chiến lược đại dương xanh. Hy vọng rằng nó đã mang đến cho quý vị những cái nhìn mới mẻ trong kinh doanh, đặc biệt là về chiến lược đại dương xanh này. Còn bây giờ, cảm ơn quý vị đã chú ý theo dõi và đừng quên tiếp tục cập nhật những bài học hữu ích trên kênh YouTube Trường Doanh nhân HBR.